Xin gửi lời chào đến quý vị và các bạn. Hôm nay mình sẽ gửi đến các bạn một câu chuyện vô cùng rùng rợn và kinh dị. Nghe xong đảm bảo tối đêm nay các bạn không dám ra đường một mình. Câu chuyện hôm nay có tên Mối tình bạc mệnh. Chị Thúy chết rồi bà hai ơi! Tiếng la kinh hoàng xé tan màn đêm tĩnh mịch của thằng Tý vọng đến nhà bà hai giữa xóm Cồn Trầu, khiến bà giật bắn mình như bị ai đánh úp sau gáy. Tay run run lay mạnh ông hai đang say giấc nồng. Bà lắp bắp: Ông nghe Tý nó nói gì không? Thúy nào chết vậy ông? Thì chị Thúy, con ông Sáu lúa ở đầu Vàm Đình đó bà hai. Chứ còn ai vào đây nữa? Câu nói của thằng Tý như sét đánh ngang tai, bà hai bủn rủn chân tay, tim đập loạn xạ. Trời ơi, con Thúy sao lại chết? Mới hôm qua tôi còn thấy nó cười nói ngoài chợ mà. Thằng Tý đã đứng ngay trước hiên nhà từ lúc nào, mặt mày tái mét như tàu lá chuối. Người ta đồn chị Thúy uống thuốc sâu tự tử đó bà hai ơi. Mấy người đi đồng phát hiện, trở lên trạm xá rồi, nhưng lại trở về nhà rồi. Ông hai vội vàng bật dậy, chụp vội chiếc áo khoác ngoài, chân bước đi không vững, cúc áo cài lệch cả hàng. Khổ thân con nhỏ, tôi đã nói với ông Sáu rồi mà ông ấy có nghe đâu. Tụi nhỏ thương nhau có tội tình gì mà cứ ngăn cấm nó mãi. Đến nước này thì hối hận cũng đã muộn màng rồi bà nó ơi. Bà hai vội nhả miếng trầu đang nhai dở vào cối, miệng lắp bắp: Ông mau qua nhà ông Sáu xem sao. Tôi gọi con Mận, con Đào về coi nhà rồi qua sau. Trời ơi là trời, con bé dại dột quá. Bà hai nói mà ruột gan rối bời, linh tính mách bảo có chuyện chẳng lành đang chờ đợi ở phía trước. Thương thay con Thúy và thằng Quý, hai đứa trẻ yêu nhau tha thiết. Chỉ vì cái rào cản môn đăng hộ đối nghiệt ngã mà hai gia đình vốn thâm giao trở mặt thành thù. Ngày thường thì bát cơm xẻ nửa, chén muối chia đôi, nhưng đến chuyện 100 năm của con cái thì lại cãi vã long trời lở đất. Đời là thế, thân tình mấy rồi, cũng có lúc xui ra chưa đáng mặt. Ông Sáu lúa ở đầu Vàm Đình có cô con gái út tên Thúy, nết na thùy mị nổi tiếng khắp xóm Cồn Trầu. Bên kia Vàm, ông Năm Dâu cũng là chỗ bạn bè chí cốt với ông Sáu. Rượu sớm trà chiều, tình nghĩa đậm sâu như máu mủ ruột già. Ông Năm có con trai trưởng tên Quý, chăm chỉ hiền lành, giỏi giang việc đồng áng. Anh thường lặn lội bờ ruộng góc ao kiếm con cá, mớ tép cải thiện bữa ăn đạm bạc. Được con cá rô, con lóc nào ngon, anh lại mang sang biếu bác Sáu, kính trọng tình bạn vong niên. Qua lại lâu ngày, anh Quý cảm mến vẻ dịu dàng, duyên dáng của Thúy lúc nào không hay. Hai người thường hẹn hò ngoài đồng, cùng nhau đặt lờ thả lưới, tình cảm cứ thế lớn dần theo năm tháng. Trai lớn gái lớn, lửa gần rơm lâu ngày cũng bén, tình yêu của họ nồng nàn, thắm thiết như đôi chim liền cánh. Cả xóm Cồn Trầu ai nấy đều tấm tắc khen ngợi đôi trai tài gái sắc, nghĩ bụng chẳng bao lâu nữa sẽ có đám cưới linh đình. Nào ngờ khi biết chuyện đôi trẻ yêu nhau, ông Năm thì xuề xòa cho rằng duyên trời định sẵn, nhưng ông Sáu lại nghĩ khác. Con gái rượu của ông sao có thể gả cho một gã nhà quê quanh năm chân lấm tay bùn. Có gả, ông phải kiếm mối thật sang, ít nhất cũng phải Việt kiều, công tử thành phố mới xứng với con gái cưng vừa đẹp người lại nết na của ông. Ban đầu, ông Năm lặn lội sang nhà gái hết lời cầu cảnh, nhưng ông Sáu vẫn kiên quyết lắc đầu. Vợ chồng bà hai xóm Cồn Trầu thương tình đứng ra mai mối, cũng chẳng lay chuyển được lòng ông Sáu. Sự việc kéo dài suốt mấy năm trời, khiến Thúy và Quý ngày đêm sầu khổ, tiều tụy héo hon. Ông Sáu ngoài mặt thì cứng rắn, nhưng chờ mãi chẳng thấy mối nào vừa mắt, con gái thì ngày một lớn, cuối cùng ông cũng đành xuống nước. Cả xóm Cồn Trầu mừng rỡ, ai cũng nghĩ mọi chuyện rồi sẽ êm đẹp. Nhưng ai ngờ đến phút cuối, ông Năm lại nổi cơn tự ái. Con trai tao không thiếu gái theo, ai thèm van xin nhà ông làm gì cho nhục mặt. Nghèo mà còn ra vẻ ta đây, làm cao. Đến nước này thì vợ chồng bà hai cũng chỉ biết than trời. Khổ nhất là con Thúy, đêm ngày tóc sưng mắt, không biết bấu víu vào đâu. Cái chết tức tưởi của Thúy như đổ thêm dầu vào lửa hận thù giữa hai gia đình. Ông Sáu nghiến răng cho rằng con gái ông chết là do nhà trai gây ra. Nếu ông Năm không giở chứng thì đâu đến nỗi này. Riêng ông Năm lại cay cú đổ tội cho nhà gái tham vàng bỏ ngái, thách cưới trên trời. Nếu ngay từ đầu ông Sáu đồng ý thì có lẽ nào xảy ra bi kịch này. Đám tang Thúy vừa qua ngày thứ hai, cả xóm Cồn Trầu rúng động một phen kinh hoàng. Anh Quý, con trai ông Năm, không chịu nổi cú sốc quá lớn, cũng tìm đến cái chết bằng thuốc sâu. Lúc này ông Năm có hối hận thì cũng đã quá muộn màng.
ngày đưa tang con gái, chiếc ghe bầu chở quan tài Thúy đi ngang qua nhà ông Năm giữa tiếng đàn cò ai oán. Ông Sáu gạt vội dòng nước mắt, nhìn về phía đám tang Quý mà nghiến răng. Đáng đời cái thằng cha già hồ đồ, chỉ biết cái tôi của mình. Con trai mày chết là đáng kiếp. Sau ngày đại tang, cây cầu tre nhỏ bắc qua con lạch giữa hai bờ xóm bị dỡ bỏ. Hai gia đình từ đó tuyệt giao, gần nhà xa ngõ, dù chỉ cách nhau một bước chân. Người trong xóm muốn qua lại thăm hỏi cũng bất tiện vì chẳng còn con đường nào. Nhiều người muốn chung tay dựng lại cầu nhưng lại sợ thêm dầu vào lửa, đành tặc lưỡi bỏ qua. Rồi từ đó, xóm Cồn Trầu bắt đầu râm ran những câu chuyện rợn người về tiếng khóc than văng vẳng trong đêm tối. Không ai biết tiếng khóc ấy từ đâu vọng đến, cứ mỗi đêm khuya, thanh vắng lại réo rắt vang lên. Bọn trẻ con trong xóm, nhất là thằng Tí, nghe thấy vậy thì hồn vía lên mây, ban đêm chẳng dám bén mảng ra đường. Chúng sợ hãi kể lại cho nhau nghe những lời người lớn đồn đoán. Đó chính là oan hồn của con Thúy và thằng Quý chết oan khuất, đêm đêm về khóc than cho mối tình giang dở. Tiếng khóc ai oán bên bờ lạch khiến vợ chồng bà Hai xóm Cồn Trầu mất ăn mất ngủ. Nhà ông bà ở gần nhà ông Sáu nên tiếng khóc càng nghe rõ mồn một. Nhiều đêm bực mình, hai ông bà tìm sang nhà ông Sáu hỏi cho ra lẽ. Dù sao hai đứa trẻ cũng đã chết rồi, khóc lóc mãi có ích gì. Nhưng lạ thay, ông Sáu cũng ngơ ngác chẳng kém. Ông nói tiếng khóc có khi lại vọng đến từ bên kia vàm, nơi có nhà ông Năm. Vợ chồng bà Hai lại chèo thuyền sang nhà ông Năm, nhưng ông Năm cũng một mực chối bay chối biến, khẳng định tiếng khóc ấy rõ ràng phát ra từ phía nhà ông Sáu. Ông bà Hai nhìn nhau, run run. Vậy là tiếng khóc của hai đứa nhỏ thật rồi. Bà Hai run giọng nói, mặt tái mét. Bà thương con Thúy bao nhiêu, nhưng lại sợ ma quỷ bấy nhiêu. Mộ của Thúy và Quý, ban đầu có người đề nghị chôn chung một chỗ, nhưng cả hai nhà đều nổi cơn tam bành, kịch liệt phản đối. Nên cuối cùng, đôi uyên ương bạc mệnh đành chịu cảnh anh bờ tả, em bờ hữu. Hai nấm mồ hiu quạnh nằm giữa cánh đồng mênh mông, cách xa nhà cửa, nhưng lại nghiệt ngã đối diện nhau qua con lạch nhỏ. Từ ngày xác định tiếng khóc oan khuất là của đôi trai gái trẻ, ông Hai cứ đi ra đi vào, ruột gan như lửa đốt. Ông biết Thúy và Quý yêu nhau sâu đậm, nhưng cứ để tiếng khóc này ám ảnh xóm làng thì ai mà chịu nổi. Có lần ông Hai lặn lội về tận miệt dưới, mời về một thầy pháp cao tay về cúng tế, siêu độ cho hai vong hồn, mong xóm làng được yên ổn. Nhưng đến khi thầy pháp làm lễ yểm bùa trấn tà thì chỉ có một bên gia đình đồng ý, nhà còn lại nhất quyết không theo với lý do khác dòng khác họ, cúng bái làm chi cho rách việc. Tối hôm đó, người ta lại nghe tiếng khóc vẳng lên từ một phía. Tiếng khóc nức nở, ai oán và thê lương hơn bao giờ hết, khiến lòng người càng thêm nao nao, bất an. Ông Hai lại tất công sang thuyết phục nhà còn lại. Nhưng đến khi mọi chuyện tưởng chừng đã thành, thì nhà kia lại dở quẻ, nhất định không chịu hợp tác. Rồi đêm đó, tiếng khóc lại réo rắt vang lên từ phía đối diện. Nó buồn thảm, da diết như xé nát tim gan, khiến ai nghe cũng phải mùi lòng. Quá nản lòng, ông Hai đành buông xuôi, mặc cho sự việc trôi theo dòng nước. Nhưng việc thì có thể bỏ mặc được, chứ tiếng khóc oan nghiệt thì không. Nó cứ ám ảnh giấc ngủ của hai vợ chồng già, day dứt khôn nguôi về mối tình bi thương của đôi trẻ. Một đêm trằn trọc không ngủ, ông Hai thở dài nói với vợ. Có lẽ hai đứa nó không thể siêu thoát được vì không thể đến được với nhau, nên mới khóc mãi như vậy đó bà. Bà Hai trở mình, thở dài đáp. Ông làm như chuyện tình ngưu lang chức nữ không bằng. Đã là oan hồn thì sao lại không thể đến với nhau được? Lúc sống bị người đời ngăn cấm, chẳng lẽ chết rồi cũng không dám tìm đến nhau sao? Bà nói vậy sao được? Ông bà mình xưa nay làm việc gì cũng phải đúng phép tắc, phải đạo lý. Cứ như bà nói thì tụi nhỏ đâu có cần phải chết, cứ dắt díu nhau bỏ trốn là xong. Chuyện lời qua tiếng lại của ông bà Hai đến tai dân làng xóm Cồn Trầu. Nhiều người xúm vào góp ý, bàn luận xôn xao, nhưng bàn ra thì lắm, mà cách giải quyết thì vẫn mù mịt. Rồi một hôm, người dân hai bên bờ lạch bỗng ngạc nhiên nhận ra, đêm nay sao lạ thế, không còn nghe tiếng khóc than ai oán nữa. Thật kỳ diệu và huyền bí thay, đêm đó mọi người đều ngủ ngon giấc, không còn bị ám ảnh bởi cơn ác mộng kinh hoàng. Sáng sớm tinh mơ, việc đầu tiên ông Hai làm là chống gậy ra thăm hai ngôi mộ cạnh cánh đồng. Không biết ai cao tay đã ra tay giúp đỡ,
mà tiếng khóc oan nghiệt đã ngừng hẳn. Khi ra đến nơi, ông Hai không khỏi ngỡ ngàng khi thấy một cây cầu nhỏ bằng bẹ dừa nước bắc ngang qua con lạch, nối liền hai bờ mộ. Cầu được dựng tạm bợ trên mấy thanh tre ghép vội, dây lạt dừa răng sơ sài làm tay vịn, trông tuy đơn sơ nhưng cũng ra dáng một chiếc cầu. Về đến nhà, ông Hai hớn hở khoe với vợ: "Tôi nói có sai đâu bà Hai, không biết ai đã bắc một cây cầu bằng bẹ dừa qua hai ngôi mộ. Chắc chắn vì vậy mà tiếng khóc của tụi nó mới chịu im đó bà." Bà Hai bán tín bán nghi: Ông nói thiệt đó hả ông? Tôi già rồi còn nói dối bà làm gì nữa. Từ nay tụi nhỏ mới thật sự được an lòng ở bên nhau rồi. Sống cần có nhà, chết cần có đường. Tại lâu nay tôi ngu quá, không nghĩ ra thôi. Hai vợ chồng ông Hai mừng rỡ, nhưng thằng Tý còn vui hơn gấp bội. Nó cứ chạy đi chạy lại cười tủm tỉm một mình, khiến ông Hai tò mò muốn biết: "Có chuyện gì mà mày cứ hí ha hí hửng vậy Tý? Kể cho ông nghe coi nào." Thằng Tý chưa kịp mở miệng, ông Hai đã kịp đoán ra. Thì ra cây cầu đó là do con bắc phải không? Thằng nhóc này cũng được đó chứ, nghĩ ra sớm hơn cả người lớn. Thằng Tý nhe răng cười to toét: "Giỏi giang gì ông Hai ơi? Tại ông kể chuyện ngưu lang chức nữ cho con nghe đó thôi." Ông Hai nghe vậy thì trong lòng vui sướng lạ thường. Thì ra người già như mình cũng chưa đến nỗi bỏ đi. Già không làm được việc nặng, nhưng gợi ý cho bọn trẻ làm cũng tốt chứ sao. Chuyện thằng Tý bắc cầu cho hai oan hồn bạc mệnh được lan truyền khắp xóm Cồn Trầu. Ai nấy đều khen thằng nhỏ thông minh, lanh lợi, nghĩ ra được một cách vẹn toàn. Tiếng tăm của thằng Tý trong chốc lát nổi hơn cả ông thầy Pháp mà ông Hai cất công mời về dạo trước. Ngày tháng trôi nhanh, hai nấm mồ theo thời gian đã xanh cỏ. Thỉnh thoảng ông Sáu và ông Năm cũng ra thăm mộ con, nhưng thường thì cứ người này đến, người kia lại vội vã lảng tránh. Họ vẫn còn kiêng kỵ, thù hằn nhau như kẻ thù không đội trời chung. Sự oán hận giữa hai gia đình khiến cả xóm Cồn Trầu ai cũng áy náy, bất an. Dù sao mọi chuyện cũng đã lỡ rồi, có ai muốn cớ sự như thế đâu. Hai nhà vốn dĩ thân thiết với nhau, chỉ vì chút sĩ diện hão huyền mà sinh ra nông nỗi phải chi. Và chữ phải chi cứ lặp đi lặp lại trên môi mỗi người dân xóm Cồn Trầu từ cái ngày bi thảm ấy. Đã không nói phải chi thì thôi, một khi đã thốt ra, không ít người phải ngậm ngùi rơi lệ. Nhiều người vẫn thường hay nhắc đến bài học ngàn vàng, với câu phàm làm việc gì cũng phải nghĩ đến hậu quả của nó. Nhưng có mấy ai chịu học chữ phải chi đâu. Bài học thì hôm nay không học, vẫn còn dịp khác. Còn chữ phải chi, một khi đã nói ra thì mọi sự đã rồi. Cũng như có ai có thể làm cho hai người xấu số sống lại được nữa đâu. Oán thù của hai nhà nếu cứ kéo dài, không ai chịu tháo gỡ, thì biết đâu lại sinh ra những chuyện khác. Rồi đến lúc hối hận thì lại muộn màng, lại thêm một chữ phải chi nghiệt ngã nữa. Tháng 8 mưa rầm rề không ngớt. Con lạch nhỏ giữa đồng nước dâng cao ngầu đỏ. Gió mưa và chiều cường khiến cây cầu bẹ dừa của thằng Tý bị cuốn trôi mất dạng. Ông Hai lại bắt đầu lo lắng. Cái lo của người già đôi khi chẳng vì lý do gì, cứ thấy động tĩnh là sinh lo sợ. Hai vợ chồng già lại bàn nhau tìm cách sửa lại cây cầu cho hai đứa cháu vốn rất được ông bà quý mến. Và họ lại nghĩ thầm trong bụng: phải chi ai cũng thương yêu tụi nó như mình. Hôm hai ông bà ra thăm mộ mới biết đã có người làm thay công việc của họ. Không biết từ lúc nào, phía bên kia bờ lạch đã có mấy nhịp cầu tre được dựng sẵn, nhưng chưa hoàn thiện. Ông bà Hai chợt nhớ ra, mấy hôm nay ông Năm thường hay lui cui chặt tre ngoài vườn, không biết để làm gì. Có lẽ cây cầu này là do ông Năm cảm thương con mà dựng lên chăng? Hôm sau, vợ chồng ông Hai lại ngạc nhiên hơn khi thấy ông Sáu lúi húi vác tre ra mộ. Hỏi mấy đứa trẻ con chạy theo xem mới biết, ông Sáu cũng ra làm cầu. Người bên này làm nhịp, kẻ bên kia thả đòn. Không ai nói với ai lời nào, nhưng trong lòng mỗi người đều cảm thấy thư thái, nhẹ nhõm bởi một việc làm công đức hiếm thấy. Ông Hai khi hiểu ra mọi chuyện thì thở dài, cảm thán: phải chi mọi chuyện đã được như vậy từ sớm hơn thì có phải tốt đẹp không? Cây cầu được hai gia đình vốn thù nghịch cùng nhau dựng lên. Chẳng bao lâu sau, từ hai nấm mộ bỗng mọc ra những dây bìm bìm xanh mướt, tươi tốt lạ thường. Từ hai bên bờ, bìm bìm bò ra rất nhanh, rồi quấn chặt lấy thân cầu, tìm đến với nhau. Những sợi bìm bìm to bằng ngón tay cứ quấn quýt lấy nhau như những sợi thừng bền chắc, không sao bứt rời. Lá bìm bìm to tròn, xanh mướt,
đan xen vào nhau, cùng rung rinh trong gió chiều, mặc cho những ngày mưa giông bão tố. Mấy đứa trẻ trong xóm, trong đó có cả thằng Tí, chiều chiều thường ra vui đùa bên cây cầu bắc qua con lạch vắng. Bọn chúng vô tư nô đùa, không phân biệt giàu nghèo sang hèn, cùng nhau chơi trò cầu tuột bìm bìm. Bên này một đứa, bên kia một đứa, cùng nhau thả người trên thân dây bìm bìm trơn tuột xuống dòng nước mát rượi. Tiếng cười trong trẻo vang vọng cả một khúc sông. Chẳng đứa nào trong bọn chúng để ý đến chuyện người bên này xóm hay người phía bên kia vàm. Tất cả đều vô tư hồn nhiên như những đóa hoa dại mọc giữa đồng. Chung quy, chúng đều được sinh ra từ những mối tình mặn nồng, đơm hoa kết trái đầy may mắn. Có những buổi chiều tà, ông Hai và bà Hai lại chống gậy ra nhìn lũ trẻ nô đùa bên cầu, rồi khẽ mỉm cười. Trong làn gió chiều lộng lẫy vang lên lời nói bâng quơ: Phải chi ngày xưa tụi nó lấy nhau, thì giờ này mình đã có cháu bồng cháu bế rồi bà nó nhỉ. Bà Hai quay mặt đi, vội lau nhanh giọt lệ trên khóe mắt đã nhăn nhèo. Nút thắt trong lòng người đã dần được tháo gỡ. Cây cầu tre giờ đây đã nối liền hai bờ lạch ngăn cách, vững chãi trước thử thách thời gian, bởi đã có những dây bìm bìm quấn chặt. Nếu mai này thân tre có mục nát, thì những dây bìm bìm kia, bản thân nó đã tự thành một chiếc cầu vững chắc thay thế. Nhưng vẫn còn một điều duy nhất mà cả hai gia đình đều mãi mãi hối tiếc. Có một thứ vĩnh viễn họ không bao giờ có thể nối lại được nữa.